Xem ra thiên tử điện của ta cũng không thể chống đỡ được sự bào mòn của năm tháng. Này, gác cổng, vào bẩm báo một tiếng, nói là Diêm La Điện thượng tướng quân đến. Người ở lại. Các người có thể đi rồi. Người biết tà đế là ai không? Diêm La Điện Thẩm Ngọc Hổ, cùng cấp bậc với Ngũ Phương Quỷ Đế. Giao cho ngươi. Ngươi đang vội vàng đi nộp mạng sao? Diêm La Điện Thẩm Giao Long, ta là thượng tướng quân của Diêm La Điện Thẩm Giao Long. Vì bắt hắn, chúng ta tổn thất nặng nề. Ngươi vẫn nên vào thông báo một tiếng, mời Mạnh Thanh U ra tiếp quản đi. Chỉ là một tên tà đế mà cũng khiến Diêm La Điện tổn thất nặng nề. Vậy xem ra thượng tướng quân nhà ngươi cũng chẳng ra gì. Một tên gác cổng lại dám cuồng vọng như thế. Diêm La Điện ta cũng không phải dễ bị bắt nạt. Hôm nay tạm thời ghi nhớ, ngày sau nhất định đòi lại công đạo. Tiểu Hổ, giao người cho hắn. Chúng ta đi. Người của Diêm La Điện đều đã đi rồi. Đông Hải tà đế, ta xem ai còn có thể khống chế được ta. Thi thể của tà đế đã được xử lý, thủ cấp của hắn đang được đưa đến Đông Hải. Tà đế, Long Vương, dựa vào bọn chúng còn muốn giải trừ huyết khế. Còn có Lucifer và thế lực phía sau, e là không đơn giản như vậy. Chuẩn bị một chút, ta muốn đến Giang Thành kết hôn. Tần gia Tần lão phu nhân, tuyệt đối không thể. Tên phế vật nhà ngươi, đến sách giày cũng không xứng. Tần gia chúng ta ở Giang Thành. Tần gia Tần Mộ Dung là gia tộc số 1 số 2. Nghe nói ngươi chỉ là tên gác cổng. Bà nội, Tần gia Tần Mộ Tuyết, ta không quan tâm hắn là ai. Còn theo hắn, chỉ có thể chịu khổ chịu cực, nghe lời mẹ. Làm thiếu phu nhân Triệu gia không tốt sao? Mẹ, ở đây không có phần bà lên tiếng. Lát nữa Triệu công tử sẽ đến được xính lễ. Tần gia ba Tần, làm lỡ hôn sự của con gái ta, ta sẽ đánh gãy chân ngươi rồi ném ngươi ra ngoài. Đông Phương Khoát, Thẩm Vạn Tam đâu rồi? Trong vòng 3 phút hắn mà không xuất hiện, Giang Thành thủ phủ này hắn cũng đừng làm nữa. Ta xem ai ở đây nói năng bừa bãi. Triệu gia Triệu công tử, cả Diêm La Điện cũng không để vào mắt. Một tên canh cửa, ngươi cũng không tự soi gương xem mình là ai. Mộ Tuyết chính là đệ nhất mỹ nhân Giang Thành chúng ta, sao hạng người thấp kém như ngươi có thể chạm vào được? Không phải vậy đâu. Triệu thị tập đoàn chính là doanh nghiệp đứng đầu Giang Thành chúng ta, trong số các doanh nghiệp hàng đầu. Đằng sau lại còn có người của Diêm La Điện chống lưng. Hắn ta mới là hiền tế của Tần gia chúng ta. Chỉ là một cái Diêm La Điện, trong mắt các ngươi cũng trở thành nhân vật lớn rồi sao? Con ếch ngồi đáy giếng như ngươi thì biết cái gì? Được, vậy ta nói thêm một cái tên nữa. Mấy hôm trước, tại tiệc mừng thọ của lão gia nhà ta, ta đã gặp được vị Phong Đồ Đại Đế trong truyền thuyết. Nói ra cũng thật hổ thẹn. Khi ta kính rượu Phong Đồ Đại Đế, ngài ấy còn khen ta trẻ tuổi tài cao, nói ta ngày sau tương lai vô hạn. Diêm La Điện, ngươi không để vào mắt. Phong Đồ Đại Đế, ngươi cũng dám bất kính. Ta cười, ngươi nói dối không chớp mắt. Ngươi nói ta khen ngươi trẻ tuổi tài cao, sao ta không nhớ? Ta đã nói câu này nhỉ? Ý hắn ta là, hắn ta chính là Phong Đồ Đại Đế đó. Còn không mau đến hành lễ, nhanh lên. Yên tâm, không sao đâu. Giang Thành thủ phủ, Thẩm Vạn Tam, Thẩm tổng đến. Tần phu nhân, Thẩm thủ phủ, ngài sao lại tới đây? Thẩm Vạn Tam, thủ phủ Giang Thành. Thẩm mỗ, phụng mệnh Diêm La Vương đặc biệt đến tặng vài món quà mọn. Món thứ nhất, dã nhân sâm ngàn năm. Món thứ hai, nguyên khối băng chủng đế vương lục phỉ thúy. Món thứ ba, 20 căn nhà đất Giang Thành. Món thứ tư, hợp đồng đặt hàng của Thẩm thị, trị giá 100 triệu. Cái này đều là tặng cho Tần gia chúng ta sao? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ tên tiểu tử Tiêu Phong kia nói đều là thật sao? Cầm lấy đi. Cảm ơn. Tần tiểu thư khách sáo rồi. Thẩm mỗ chỉ là phụng mệnh hành sự. Sao có thể như vậy? Thẩm thúc thúc, Diêm La Điện bảo ngươi tự mình đến tặng quà cho Tần gia. Diêm La Điện làm việc còn cần phải giải thích với ngươi sao? Ngươi đang nghi ngờ ta, hay là đang nghi ngờ Diêm La Vương? Không dám. Tiêu Phong, ta đã biết ngươi sẽ không phụ lòng Mộ Tuyết, càng sẽ không phụ lòng Tần gia chúng ta.
Đúng vậy, tỷ phu. Tỷ ta có thể gả cho ngươi. Thật sự là phúc khí của Tần gia chúng ta. Bớt nói nhảm. Hôn lễ của ta và Mộ Tuyết, đợi ta chuẩn bị xong sẽ làm. Chuyện này ngươi làm không tệ. Lát nữa ta sẽ nói với Đông Phương Khoát. Ngươi từ đâu chui ra? Dám trực tiếp gọi tên húy của Diêm La Vương. Diêm La Vương đại nhân bảo ta thay Phong Đô Đại Đế tặng quà. Ngươi tính là cái thá gì? Ta cần ngươi khen sao? Ta biết rồi. Tên tiểu tử này nhất định là từ đâu đó biết được tin tức Thẩm Thủ Phủ muốn đến Tần gia tặng quà, rồi đến đây trước mạo danh thay thế, cáo mượn ngoài hùng. Tất cả im miệng cho ta. Tứ đại quỷ đế đến rồi. Bái kiến chư vị quỷ đế. Có một tiểu tử cuồng vọng đến cực điểm, dám mạo danh Phong Đô Đại Đế. Đây chính là tứ đại quỷ đế. Huyết khế của Mộ Tuyết. Không thể nào. Nhất định là tên phế vật Tiêu Phong mạo danh Phong Đô Đại Đế, chọc giận Diêm La Điện. Bọn chúng mới đổ tội cho chúng ta. Lão gia tử, ông thật sự đã mang đến cho Tần gia chúng ta một kiếp nạn lớn rồi. Nên xử trí thế nào? Kính xin các vị quỷ đế định đoạt. Trung Tây Bắc Nam quỷ đế bái kiến Phong Đô Đại Đế. Đứng dậy đi. Đại đế, trước đó thuộc hạ từng ở sân bay cung nghênh đại giá, nghe Diêm La Vương nói ngài đã đến Tần gia, cho nên chúng tôi nhanh chóng đến bái kiến. Hắn ta quả nhiên thật sự là Phong Đô Đại Đế. Đại đế, thuộc hạ không biết thân phận đại đế, xin đại đế tha mạng. Còn hoài nghi thân phận của ta sao? Không dám. Là ta có mắt như mù, xin đại đế trách phạt. Chỉ một lần này thôi, hạ bất vi lệ. Nếu không thì Giang Thành này sẽ không còn chỗ cho người dung thân. Đa tạ Phong Đô Đại Đế. Mộ Tuyết, nàng hãy cầm lấy lệnh bài này. Tất cả mọi người ở Diêm La Điện đều nghe theo hiệu lệnh của nàng. Đợi ta chuẩn bị xong yến tiệc Phong Đô, nhất định sẽ cho nàng một hôn lễ thật long trọng. Được, ta đợi chàng. Xem ra Tả Đế muốn cưỡng chế giải trừ huyết khế vẫn là làm tổn thương thân thể của Mộ Tuyết. Ta phải nhanh chóng tìm được Hoa Bỉ Ngạn, giúp nàng khôi phục thân thể. Ta còn có việc, nơi này giao cho các ngươi xử lý. Dạ. Sao chỗ nào cũng có tên gác cổng nhà ngươi? Thật xui xẻo. Thôi, không cần để ý đến hắn, đi tìm sư tôn mới quan trọng. Bái kiến sư tôn. Các vị sư bá, ngươi đến muộn một bước. Phong Đô Đại Đế vừa mới đi, nếu không thì có thể trực tiếp thỉnh thị thăng ngươi lên làm Đông Phương Quỷ Đế. Ngài nói gì? Vừa rồi Phong Đô Đại Đế cũng ở đây sao? Đúng vậy, chúng ta đều đã bái kiến ngài ấy. Đại đế vừa mới rời đi, có phải là người cao lớn mặc một thân hắc y không? Ngươi gặp hắn rồi sao? Các người nói là tên đó à? Hắn ta căn bản không phải Phong Đô Đại Đế, hắn ta chỉ là tên gác cổng. Ngươi nói gì? Tên gác cổng? Hắn không phải Phong Đô Đại Đế. Lời này có thật không? Sư tôn, đệ tử không dám nói nửa lời dối trá. Trước đó ta và Tiểu Hổ áp giải Tà Đế đến Thiên Tử Điện, tên gác cổng chính là hắn. Hắn ta còn đang ở đó sửa cửa kia. Sau đó chúng ta nói mời âm soái ra tiếp quản. Hắn ta còn cuồng vọng nói không cần. Thật quá đáng. Nam Phương Quỷ Đế, lũ chuột nhắt vô liêm sỉ dám lừa gạt chúng ta. Đáng ghét. Ta đã thấy thằng nhãi đó lén lút rồi. Hắn ta chắc chắn là kẻ giả mạo. Tính vật hắn đưa người đâu? Tính vật của Tôn Sứ Thanh U là màu vàng, nhìn là biết giả rồi. Đúng vậy, Tây Phương Quỷ Đế. Cái này màu đen. Hắn ta lừa gạt tất cả chúng ta. Mắt ngươi mù à? Đó là chỗ của ngươi ngồi sao? Cảm tạ chư vị hôm nay đã đến tham dự đại điển sắc phong của ta. Thẩm Giao Long xin bái tạ chư vị. Đông Phương Quỷ Đế đã quá lời, có thể tận mắt chứng kiến ngài được sắc phong Quỷ Đế chi vị là vinh hạnh của chúng tôi. Thẩm Giao Long thượng tướng, không, Thẩm tướng quân được sắc phong Quỷ Đế thật xứng đáng. Hôm nay chúng tôi có thể chứng kiến tại đây là vinh hạnh của chúng tôi. Tại đây kính chúc tướng quân lễ sắc phong viên mãn thành công. Đa tạ. Chị, em đã nói từ lâu rồi, chị được sắc phong Quỷ Đế là chuyện sớm muộn thôi. Giờ cuối cùng cũng thành rồi. Chốc nữa Tứ Phương Quỷ Đế sẽ đến ngay thôi. Tôn Sứ, không biết đại đế hôm nay có rảnh không đến tham dự đại điển? Ai mà biết đại đế này ở đâu? Tôi đã nói với đại đế rồi, ngài ấy nói ngài ấy bận việc, không thể rời đi được. Mọi việc giao cho tôi xử lý. Vậy thì làm phiền Tôn Sứ rồi. Chị, cho dù đại đế không đến được, nhưng Tứ Phương Quỷ Đế và Diêm La Điện chủ đều đến rồi, chúng ta cũng coi như mặt mũi đủ rồi. Sao lại là ngươi? Ngươi chỉ là kẻ canh cổng mà dám ngồi ở đây. Cút xuống. Cái gì? Người này là người canh cổng. Hắn ta trà trộn vào đây bằng cách nào? Không biết.
Nhưng mà người bên cạnh hắn ta hình như là Tần Mộ Tuyết của Tần gia. Tần Mộ Tuyết còn không mau bảo hắn cút đi, chọc giận Tân Quỷ Đế đại nhân. Tần gia chúng ta tiêu đời, còn không mau cút. Tân Quỷ Đế là cô ta sao? Đồ bình hoa vô dụng. Ngươi nói cái gì? Nói lại lần nữa. Sắc phong Quỷ Đế, ngay cả Đông Phương Khoát cũng không có tư cách cho các ngươi dũng khí. Hay cho ngươi tên giữ cửa cũng không xem hôm nay là trường hợp gì, còn dám ra vẻ ta đây, dám phá hoại đại điển sắc phong của tỷ tỷ ta. Ta với ngươi không xong đâu. Không sai, ta thăng nhiệm Đông Phương Quỷ Đế chính là tôn sứ Thỉnh Thị, phong đô đại đế sau đó thân khẩu đáp ứng. Tôn sứ, cậu ta sao? Ngay cả Triệu gia bất quá cũng chỉ là con kiến hôi, hắn tính là thứ gì? Ngay cả Đông Phương Khoát cũng không đạt được thân phận, hắn xứng sao? Ngươi là ai đang ăn nói hàm hồ vậy? Dám trực hô danh húy của điện chủ, ta thấy là sống không kiên nhẫn rồi. Lại là ngươi. Lần trước để ngươi may mắn chạy thoát, lần này lại muốn giở trò cũ. Hôm nay là đại hội sắc phong của ta, ta không muốn tiết ngoại sinh chi. Hiện tại cho ngươi cơ hội cuối cùng, lập tức rời khỏi đây. Nếu không đợi sư tôn của ta tới, ngươi muốn đi cũng không đi được nữa. Tứ phương Quỷ Đế đến, ngươi không còn kịp nữa rồi. Tham kiến tôn sứ. Các vị quỷ đế không cần đa lễ. Bất quá hiện giờ có một chuyện khó giải quyết, cần các vị hỗ trợ xử lý. Lại là ngươi. Lần trước dám đùa dẫn chúng ta, còn che giấu khí tức, mạo danh phong đô đại đế. Ngươi may mắn chạy thoát, còn dám đến đây nữa à? Nói nhảm với hắn làm gì? Xử hắn luôn đi. Kiêng rẻ hắn làm gì? Ban đầu ta nể tình, ngươi cũng xuất thân từ Thiên Tử Điện, hy vọng ngươi có thể quay đầu là bờ. Giờ ngươi đã chán sống, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Bắt hắn lại cho ta, ngày mai ta sẽ đích thân áp giải hắn đến Thiên Tử Điện, giao cho phong đô đại đế tự mình xử lý. Còn ta nữa, không biết tự lượng sức mình. Mộ Tuyết, ngươi khuyên hắn đi, làm hỏng lễ sắc phong, Tần gia chúng ta sẽ tiêu đời. Tiêu Phong ca ca, đừng đánh nữa, chúng ta rời khỏi đây đi. Bây giờ mới muốn đi, không dễ vậy đâu. Làm tôn sứ bị thương, phải trả giá đắt. Diêm La Vương giá lâm. Bái kiến Diêm La Vương. Uy nghiêm của Diêm La Vương mà ngươi cũng dám khiêu chiến, hỗn xược. Diêm La Vương ở đây, ngươi còn không mau quỳ xuống. Vậy ngươi hỏi hắn xem, hắn có dám bảo ta quỳ không? Đông Phương Khoát, nơi này có thể có người của Tây Phương Địa Ngục, không cần phải tiết lộ thân phận của ta. Tên họ Triệu kia trong người có ma sát chi khí, chắc chắn có liên quan đến chuyện của ta đế. Tạm thời tha cho hắn, để hắn tiếp tục làm sứ giả của ta, dẫn rắn ra khỏi hang. Vâng, thuộc hạ hiểu. Đại nhân, tên này ở đây ăn nói ngông cuồng, còn dám mạo danh phong đô đại đế. Thuộc hạ sẽ lấy mạng của hắn ngay. Câm miệng Thẩm Vạn Tam, ngươi càng ngày càng láo xược. Cái chức thủ phủ này ngươi không muốn làm nữa phải không? Đại nhân bớt giận, thuộc hạ không dám. Còn các ngươi nữa, Thẩm Vạn Tam không hiểu thì 4 vị quỷ đế các ngươi cũng không hiểu sao? Phong đô đại đế thật sự muốn sách phong Đông Phương Quỷ Đế, chắc chắn sẽ tại yến tiệc phong đô đích thân tuyên bố. Đến lượt các ngươi tự ý sắp xếp sao? Thuộc hạ biết lỗi. Còn cả tỷ đệ các ngươi nữa, lời Thanh U tôn sứ cảnh cáo đều quên hết rồi sao? Ta thấy canh mạnh bà của các ngươi là uống ổn rồi. Đại nhân, đại nhân, chúng tôi cam nguyện chịu phạt. Tôn sứ, người bị kinh hãi rồi. Không sao, Tiêu công tử này là con trai của cố nhân ta, cậu ấy thích nói đùa thôi, đừng để ý. Không để ý. Được rồi, chuyện hôm nay đến đây là thôi. Sách phong gì đó thì thôi đi. Việc quan trọng nhất hiện nay là tổ chức tốt yến tiệc phong đô. Đây mới là điều phong đô đại đế đích thân căn dặn. Đều hiểu chưa? Dạ. Alo, phái người theo dõi Triệu gia cho ta. Đại ca, nghe Diêm La Vương nói vậy, chẳng lẽ phong đô đại đế đối với sự sắp xếp lần này của chúng ta rất bất mãn? Xem ra bài trí vẫn chưa đủ. Đại ca, việc sách phong Thẩm Giao Long vẫn nên giao cho phong đô đại đế đi, không khéo phong đô đại đế sẽ không vui. Thôi được, tâm tư của phong đô đại đế làm sao chúng ta có thể đoán được? Trước mắt là lo liệu tốt yến tiệc phong đô. Mẹ vẫn là lợi hại nhất.
Chiêu mượn đao lấy mạng này của mẹ, vừa trừ khử được Tiêu Phong, lại vừa khiến Mộ Tuyết không trách chúng ta. Thật sự là cao tay. Cha nói gì vậy? Bà nội mà không lợi hại thì sao có thể dẫn dắt Tần gia chúng ta đến đỉnh cao được? Bà nội thấy có đúng không? Đúng. Chỉ có miệng con là ngọt. Con nói toàn sự thật thôi, con nói dẫn thôi mà. Ngọt ngào gì chứ? Bà nội, nếu thật sự có thể lấy lại mỏ quặng đó, có thể đổi cho con một chiếc xe mới không ạ? Sao cơ? Con thật sự nghĩ rằng tên phế vật đó có thể lấy lại được mỏ quặng sao? Đó là người của Udo Bang đấy. Ai mà có thể cướp đồ từ tay bọn họ chứ? Bà nội, bà thực sự đồng ý cho con và Tiêu Phong ca ca ở bên nhau sao? Phải. Cảm ơn bà nội, đừng vội mừng. Ta có điều kiện. Điều kiện gì? Tiêu Phong, ngươi không phải tự cho mình là hơn người sao? Ngay cả Phiêu Miểu Cung cũng có thể vào ở. Vậy ngươi hãy đi lấy lại mỏ quặng này cho Tần gia. Chuyện của ngươi và Mộ Tuyết chỉ vậy thôi. Bà nội, sao có thể như vậy được? Câm miệng. Là tự hắn nói. Cái gì hắn cũng làm được. Có thể vào ở Phiêu Miểu Cung. Một mỏ quặng còn con thì có là gì? Nếu làm không được, vậy thì không xứng làm con rể Tần gia chúng ta. Chính là Tần gia chúng ta không phải hạng mèo hạng chó nào cũng có thể vào được. Thế nào? Tiêu Phong, ngươi sợ rồi sao? Tiêu Phong ca ca, đừng đồng ý. Ta đồng ý. Nhất ngôn ký xuất. Tiêu Phong ca ca, huynh có biết hay không? Câm miệng. Về phòng ngươi đi. Đúng đó. Tần Mộ Tuyết, Tiêu Phong ca ca của ngươi rất lợi hại đó. Tiêu Phong, nếu ngươi bỏ mạng ở mỏ quặng thì ta sẽ được Triệu công tử cho lợi ích. Nếu ngươi lấy lại được mỏ quặng thì ta sẽ đòi bà nội xe mới. Dù sao ta cũng đều thắng. Muốn ta đi cũng được. Hãy chăm sóc Mộ Tuyết thay ta. Không sao, đợi ta trở về. Còn không mau lên lầu đi. Mộ Tuyết, sao lại nghĩ đến chuyện gọi điện cho ta? Có phải cuối cùng đã biết Tiêu Phong tên ngãi đó là đồ bỏ đi? Triệu công tử, ta muốn cầu xin ngươi cứu Tiêu Phong ca ca. Chỉ cần ngươi đồng ý cứu hắn, ta nguyện ý tiếp nhận bất kỳ điều kiện nào của ngươi. Thật sao? Đúng vậy. Ta chỉ cần Tiêu Phong ca ca bình an. Ai không hiểu quy củ vậy? Không biết gõ cửa à? Triệu Văn Sơn, ngươi là người phụ trách ở đây. Là ta thì sao? Thằng nhãi nào ở đây làm càn? Cút ra ngoài. Ký cái này đi. Cút khỏi khu mỏ. Tần gia tìm đâu ra tên tâm thần như người vậy, cầm cái hợp đồng rách nát mà muốn ta trả lại mỏ? Mơ đi, nhặt lên. Ăn đi. Ngươi tưởng ngươi là ai? Ngươi dám ra lệnh cho ta? Ngươi cũng không thèm tìm hiểu Udo Bang chúng ta làm cái gì à? Ở nơi này, mạng người như cỏ rác, ta muốn lấy thì lấy. Nhặt lên. Ăn đi. Ngươi đã chán sống, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Người đâu? Đoạt hồn trận của Tam Linh Sứ thuộc Udo Bang chúng ta, không ai có thể dễ dàng thoát khỏi. Nộp mạng đi. Người rốt cuộc là ai? Ngươi dám ở địa bàn của Udo Bang làm càn, sỉ nhục ta như vậy. Ngày sau, mối thù này ta nhất định sẽ báo. Ngươi biết lão đại của ta là ai không? Hắn tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Lão đại của ngươi là ai? Điện chủ Diêm La Điện, Đông Phương Khoát. Ngươi dám chọc hắn sao? Đừng nói là ngươi, ngay cả Tần gia trước mặt hắn cũng không dám làm càn. Đông Phương Khoát. Vừa hay, có vài chuyện nên nói rõ ràng. Gọi hắn đến đây. Ngươi dám gọi lão đại của chúng ta? Nói cho ngươi biết, hắn mà đến, ngươi bỏ mạng thế nào cũng không biết đâu. Mau gọi đi. Alo lão đại, tôi là Văn Sơn đây. Có một tên nhãi đến gây sự với chúng ta. Tại sao ta cảm thấy một luồng tà khí ma quỷ? Đây là mỏ gì? Tần gia không nói cho ngươi sao? Nói mau. Mỏ ô thiết, sản lượng tương đối cao, chất lượng hoàn hảo. Nếu không thì tại sao Tần gia lại muốn lấy lại? Lão đại, chính là tên nhãi này. Hắn đến gây sự, mau xử hắn đi.
Đồ hỗn xược, dám chỉ Tiêu công tử. Ta thấy kẻ nên xử là ngươi mới đúng. Còn không mau cút. Đứng lại. Còn không mau lại đây xin lỗi Tiêu công tử. Tiêu công tử, thật xin lỗi. Cút. Phong Đô Đại Đế. Việc sách phong, ta thật sự không biết. Là Trung ương Quỷ Đế nhầm lẫn Triệu công tử thành sứ giả của ngài, mới gây ra một màn náo nhiệt này. Chuyện này xem như trong họa có phúc, khiến ta dò xét được Triệu công tử mang theo tà khí trên người. Thuộc hạ đã phái người nghiêm mật chú ý động tĩnh của hắn, xin Phong Đô Đại Đế yên tâm. Còn một việc nữa, ta đến đây là để giúp Tần gia đòi lại mỏ này. Chuyện của U Đô Bang, ngươi có biết không? Thuộc hạ biết, chính là thuộc hạ đã chỉ thị. Đại đế bớt giận, thuộc hạ điều tra ra mỏ này có chút không ổn, mới để U Đô Bang tiếp quản, loại trừ Tần gia. Chúng tôi vì không muốn đánh rắn động cỏ mới không tiết lộ. Ngươi là nói tà khí trong mỏ? Đúng, thuộc hạ 1 tháng trước đã dò xét ra mỏ này có tà khí. Chỉ là tà khí này lúc có lúc không, thuộc hạ cũng không dám chắc chắn, nên không bẩm báo đại đế. 1 tháng trước, tà đế cưỡng chế giải trừ huyết khế giữa Mộ Tuyết và ta. Cũng là 1 tháng trước, Tây Phương Địa Ngục mua Bỉ Ngạn Hoa. Bây giờ lại là 1 tháng trước, nơi này phát hiện tà khí. Xin đại đế yên tâm, thuộc hạ nhất định điều tra rõ ràng. Sự việc sáng tỏ, phải nhanh. Thân thể Mộ Tuyết không chịu được nữa. Vâng. Đại đế, mỏ này không thể trả lại cho Tần gia, nhưng thuộc hạ có một mảnh đất khác, bên trong toàn là vàng, có thể giao cho Tần gia. Mời đại đế xem qua. Làm tốt lắm. Tiêu Phong, ngươi vậy mà còn sống trở về, sao? Mong ta không về được lắm sao? Nói nhảm ít thôi. Lấy được mỏ chưa? Nhìn ngươi thế này, chắc là ở ngoài lưu lỏng một vòng. Thực ra chẳng dám đi chứ gì. Thôi được rồi Tiêu Phong, nói thật đi. Nói trước, lấy được mỏ thì đừng cản trở nữa. Chuyện hôn sự của ta và Mộ Tuyết, thật ra thì các ngươi cũng chẳng cản được. Chỉ là ta không muốn Mộ Tuyết buồn, muốn nàng ấy vui vẻ xuất giá. Được, Tiêu Phong, ta đây. Nói lời giữ lời. Lấy được mỏ, ta sẽ cho ngươi và Mộ Tuyết thành hôn. Hợp đồng đâu? Đem ra đây. Ta thấy ngươi căn bản không lấy ra được. Ta thấy tên phế vật này chẳng có bản lĩnh gì, nói dối diễn trò thì có. Lần trước mạo danh Phong Đô Đại Đế, lần này lại mạo danh lấy xe sang của tôn sứ. Ta xem ngươi còn có thể giở trò gì đây. Ta Tiêu Phong chưa từng học đòi ai, cũng chẳng cần bắt chước bất kỳ kẻ nào. Cái này, Tiêu Phong, cậu thật sự lấy được mỏ này về rồi sao? Từ tay U Đô Bang. Lại khoác lác nữa rồi chứ gì. Bà ơi, bà phải xem cho kỹ đấy, đừng để bị gã này lừa nữa. Cái thứ quỷ quái gì thế này? Cậu dẫn mặt tôi à? Vong Xuyên Cốc, điên rồi à? Chỗ khỉ ho có gái nào vậy? Vong Xuyên Cốc chính là cái nơi mà mấy năm trước bị các đại sư phong thủy đánh giá là nơi có phong thủy tệ nhất. Nghe nói đó là cổ chiến trường, mỗi khi đến Tết âm hồn đều có âm binh xuất hiện. Tiêu Phong, cậu ác quá đấy. Cậu chẳng khác nào đang nguyền rủa Tần gia ta. Tiêu Phong, cậu không lấy được mỏ về, chúng tôi cũng không trách cậu, nhưng cậu cũng không thể vì thế mà sinh lòng oán hận, hãm hại Tần gia chúng tôi chứ. Cậu coi chúng tôi là đồ ngốc sao? Ai mà thèm cái chỗ quỷ quái này chứ? Nếu các người không cần thì mới là đồ ngốc. Chỗ quỷ quái này, dù có là núi vàng núi bạc, tôi cũng có số hưởng nhưng lại không có số dùng. Phải lại, với cái số nghèo hèn của cậu, làm sao mà tìm được núi vàng núi bạc chứ? Đồng nát sắt vụn còn chưa chắc có nổi. Đúng là coi chúng tôi như không biết gì, dễ dàng bị cậu qua mặt. Tiêu Phong, cậu không hoàn thành giao ước. Bây giờ ta ra lệnh cho cậu, lập tức, ngay bây giờ, rời khỏi Tần gia chúng ta, không được bước vào nửa bước. Được thôi, các người đừng hối hận đấy. Hối hận? Bây giờ tôi chỉ hối hận là đã không sớm để Triệu công tử xử lý cậu. Thật là xui xẻo. Mẹ, con có một tin mừng cực lớn. Tần gia chúng ta sắp đổi đời rồi. Tin mừng gì vậy? Đây là một tin nội bộ. Ở Vong Xuyên Cốc phát hiện một mỏ vàng lớn. Mọi người đều biết nơi đó tiếng xấu đồn xa, rất nhiều người không hứng thú. Hiện tại tin tức vẫn chưa lộ ra ngoài, giá cả đặc biệt thấp. Chỉ cần chúng ta mua nó,
Đó sẽ là một món hời hơn mỏ trước gấp trăm lần. Vong xuyên cốc. Ba nói chẳng lẽ là cái này sao? Đúng, chính nó. Cái này là dành cho Tần gia chúng ta. Sao lại bị xé rách thế này? Ai xé vậy? Tôi cũng không biết hắn nói thật hay không nữa. Không thể trách tôi được. Tiêu Phong. Ý các người là đây là do Tiêu Phong mang về. Kỳ lạ thật. Tin tức này sao Tiêu Phong lại biết được nhỉ? Hơn nữa, cậu ta còn mang cả hợp đồng về rồi. Chẳng lẽ cậu ta thật sự có la lịch ghê gớm gì sao? Hay là bảo con bé Mộ Tuyết đi hỏi thử xem. Để ta đi gọi nó. Bà nội. Sao có thể để bà đi được? Để cháu đi. Tần Mộ Tuyết. Tiêu Phong ca ca của ngươi vừa mới đi rồi. Tiêu Phong ca ca đã về rồi sao? Đúng rồi. Còn làm ra vẻ mang đến một bản hợp đồng giả. Tiếc là bị người ta nhìn thấu ngay là đồ giả. Thôi được rồi, mau xuống đi. Bà gọi. Mộ Tuyết. Ở trong phòng chán rồi phải không? Chúng ta đều biết con si mê Tiêu Phong. Vậy đi, bây giờ cho con đi tìm cậu ấy, hỏi chuyện Vong Xuyên Cốc rốt cuộc là thật hay giả. Thôi được rồi, đi nhanh đi. Hỏi xong rồi thì mau quay lại nói cho chúng ta biết. Mộ Tuyết, ta giúp ngươi xong việc rồi. Tối nay đến khách sạn Kim Hoàng Quan hầu hạ ta. Nếu không thì ta có thể giúp Tiêu Phong, cũng có thể xử lý hắn. Tiêu Phong ca ca, huynh có thể từ nơi nguy hiểm như vậy trở về. Chắc chắn là Triệu công tử đã giúp đỡ phải không? Muội cũng phải thực hiện lời hứa của mình. Xin lỗi, muội không thể đợi huynh nữa rồi. Đại đế vừa nhận được tin Tần tiểu thư Mộ Tuyết đã một mình đến khách sạn Kim Hoàng Quan. Triệu công tử. Mộ Tuyết, nàng cứ thư giãn đi. Ta thích nàng lắm, nhất định sẽ dịu dàng với nàng. Uống đi. Xin lỗi Triệu công tử, ta thân thể không được khỏe, không thể uống rượu. Mộ Tuyết, nàng nói ta đã giúp nàng việc lớn như vậy, nàng không thể qua cầu rút ván được. Nếu không, ta uống. Uống hết. Mộ Tuyết, uống hết rồi. Sao vậy? Nàng nghỉ ngơi cho khỏe đi. Chính nàng đã hứa với ta sẽ hầu hạ ta thật tốt, đúng không? Đừng, lão tử dỗ dành nàng lâu như vậy, cũng nên nếm thử mùi vị gì rồi. Đứng lại. Mộ Tuyết, không sao chứ? Tiêu Phong ca ca, muội sợ quá. Không sao rồi, có ta ở đây. Tiêu Phong, ngươi dám đánh ta, ngươi cứ đợi đấy, giám đốc sẽ lên ngay. Ta sẽ cho ngươi không ăn được mà còn phải ôm hận mà đi. Ta nóng quá. Ngươi cho cô ta uống gì vậy? Tính ra ngươi lanh lợi đấy. Ta chỉ cho cô ta uống một chút xuân dược thôi. Ngươi yên tâm, lát nữa ta sẽ cho ngươi tận mắt nhìn thấy ta làm nàng ta sướng như nào. Triệu công tử có gì căn dặn, tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Ngươi là ai dám xông vào phòng của Triệu công tử? Thật là to gan lớn mật. Cút nhanh. Khoan đã. Mộ Tuyết ở lại, lôi hắn ra ngoài. Ta cho hắn 100 cái bạt tay. Người đâu, bắt tên này lại. Đây là thẻ đen Minh Phủ, điện chủ Diêm La Điện từng nhắc đến. Giờ thì biết ai. Phải cút rồi chứ. Cầm cái thẻ rách nát này ra mà làm oai à? Lão tử cũng là hội viên siêu cấp ở đây. Câm miệng, cút ngay cho ta. Nếu không ta sẽ không khách khí đâu. Ta, kéo đi. Tiêu Phong, yến tiệc Phong đô, ngươi cứ đợi đấy. Mộ Tuyết, ta đưa nàng rời khỏi đây. Minh Phủ chi lực của ta quá mạnh, đối với thân thể nàng lại càng thêm tổn thương. Mộ Tuyết, cố gắng lên, sắp xong rồi. Sao vẫn chưa tới? Nhanh lên. Đại đế, thuộc hạ đến muộn.
Tình hình của nàng ấy ngày càng nghiêm trọng, cưỡng chế giải huyết khế bị phản vệ. Nàng ấy sắp không chịu nổi nữa rồi. Đại đế, không biết có thể để thuộc hạ thử không? Thuộc hạ tu luyện nội công cực âm, có thể thử. Tuy nhiên, thuộc hạ tu luyện đoạn tình, Tần tiểu thư có khả năng sẽ quên mất tình cảm với ngài. Điều quan trọng nhất bây giờ là chữa khỏi cho nàng ấy. Những chuyện khác sau này hãy nói. Vâng. Tỷ sao vậy? Cảm nhận được có khí tức rất mạnh. Đi xem thử thế nào. Biết đâu là Tu La tiền bối đang tu luyện sát khí quyết. Vậy thì tốt quá rồi. Biết đâu có thể nhờ ông ấy chỉ điểm cho tỷ. Vậy thì tỷ có thể tiến thêm một bước nữa, thăng lên Đông Phương Quỷ Đế, là nắm chắc trong tay rồi. Đi thôi. Đúng rồi, chính là chỗ này. Khí tức rất mạnh. Tu La tiền bối, là ngài đã trở về sao? Vãn bối Thẩm Giao Long xin mở cửa gặp mặt. Âm hồn bất tán. Tu La tiền bối, vãn bối tu luyện sát khí quyết của ngài có một chỗ nghĩ mãi không hiểu, xin ngài chỉ điểm. Ngày sau ta tu luyện thành công, nhất định sẽ không làm ngài mất mặt. Đúng vậy, Tu La tiền bối, tỷ tỷ ta rất sùng bái ngài. Tu La tiền bối, phiền quá đi. Luyện thành công rồi hãy đến. Tiền bối, xin ngài. Cút. Ngươi, tiểu hổ, không được vô lễ. Chúng ta đi. Đại đế thứ tội, thuộc hạ vô năng. Không biết vì sao vừa rồi Tần tiểu thư nàng ta đột nhiên bắt đầu hút nội lực của thuộc hạ. Chính vì vậy quả thật có chút khác thường. Ngươi hãy về dưỡng thương cho tốt. Vâng. Tỷ, tỷ mau nhìn xem, đó là ai? Là Mạnh Thanh U. Mạnh Thanh U sao lại đến đây? Tỷ, không phải lại đến tìm chúng ta gây chuyện chứ? Không đâu, chúng ta có làm gì sai đâu. Biết đâu cô ta cũng đến bái kiến Tu La tiền bối. Vì có cô ta ở đây nên Tu La tiền bối mới không gặp chúng ta. Có lý. Tiêu Phong ca ca. Mộ Tuyết. Tiêu Phong ca ca, xin lỗi. Huynh sẽ không chê muội chứ? Sao lại thế được, nha đầu ngốc. Sau này đừng làm chuyện dại dột nữa. Chuyện của ta sẽ tự xử lý, tin ta. Nhưng mà Mộ Dung nói với ta, huynh đưa cho bọn họ là hợp đồng giả, còn bảo ta hỏi huynh chuyện của Vong Xuyên Cốc. Chuyện Vong Xuyên Cốc là thật. Rõ ràng là miếng thịt béo bở như vậy, Tần gia tự xé bỏ hợp đồng, không thể trách ai được. Vậy huynh? Không được, tình hình hiện tại đã thay đổi. Ta không thể nói cho nàng thân phận thật sự của ta, nếu không biết đâu sẽ mang đến nguy hiểm cho nàng. Mộ Tuyết, dù ta là ai, ta cũng sẽ luôn yêu nàng. Có người mời chúng ta đến tham gia một buổi đấu giá bí ẩn. Vật phẩm đấu giá là gì cũng không nói rõ, nhưng thần đã điều tra, phát hiện ra khí tức của Bỉ Ngạn Hoa ở gần đó. Ngươi nói là trong buổi đấu giá có khả năng có Bỉ Ngạn Hoa, thuộc hạ phỏng đoán rất có thể. Buổi đấu giá khi nào diễn ra? Ngày kia. Tốt, ta sẽ tham gia. Đại đế, có cần đưa thiệp mời đến tận cửa Phiêu Miểu cung không? Không cần, đưa đến hiện trường đấu giá là được. Vâng. Ta muốn xem thử là kẻ nào dám đối đầu với ta. Tiêu Phong ca ca, huynh tiến muội đến đây thôi, kẻo bọn họ thấy huynh lại nói huynh. Không sao, lời người khác ta chưa bao giờ để tâm. Về nói với bọn họ, chỉ cần đồng ý hôn sự của ta và muội, ngày mai ta sẽ soạn lại một bản hợp đồng khác cho các ngươi. Được. Vậy muội vào trước đây. Đông Phương Khoát, ngày mai soạn lại cho ta một bản hợp đồng Vong Xuyên Cốc, đưa đến Tần gia, giao cho Mộ Tuyết. Sao lâu vậy? Tiêu Phong ca ca của ngươi đâu? Sao không đến cùng ngươi? Không cần ngươi quản. Mộ Tuyết, con nói với bà nội đi chuyện của Vong Xuyên Cốc. Bà nội, sao bà vẫn chưa hiểu ra? Chuyện này không liên quan gì đến Tiêu Phong. Nếu hắn thật sự có bản lĩnh, có thể mang hợp đồng từ Đông Phương tập đoàn về, mà không giải quyết được mỏ quặng ô thiết sao?
Đông Phương Khoát là ai? Điện chủ của Diêm La Điện. Ta thấy chỉ có tôn sứ mới có thực lực này. Những gì con nói cũng không phải là không có lý. Mộ Tuyết, theo ta thì con vẫn nên gả cho tôn sứ đi. Dù là gia thế hay bản thân, tôn sứ đều mạnh hơn Tiêu Phong gấp trăm lần. Đúng vậy, Mộ Tuyết, theo tôn sứ còn có thể sống tốt. Con cũng là cục cưng của ta. Nếu thật sự đi theo tên phế vật Tiêu Phong đó, ta cũng sợ con chịu khổ. Ba, con thấy ba nói còn ít. Tôn sứ so với Tiêu Phong nào chỉ mạnh hơn trăm lần. Tiêu Phong dù đầu thai trăm lần cũng không bằng tôn sứ. Xin lỗi, tôi thật sự không nhìn ra Triệu công tử chỗ nào tốt hơn Tiêu Phong ca ca. Càng không gả cho Triệu công tử. Còn nữa, chuyện vong xuyên cốc, Tiêu Phong ca ca đã giải quyết xong rồi. Nói khoác chứ gì, chuyện vong xuyên cốc đã được giải quyết rồi. Vậy hợp đồng đâu? Tiêu Phong ca ca nói rồi, chỉ cần mọi người đồng ý hôn sự của tôi và anh ấy, hợp đồng mới ngày mai có thể soạn thảo xong. Hắn còn dám đưa ra điều kiện. Mọi người tin hay không thì tùy. Nếu không tin cũng có thể không cần. Tôi mệt rồi, muốn nghỉ ngơi. Ngươi đứng lại đó. Nói hết rồi hãy đi. Ánh mắt đó của nó là sao vậy? Hung dữ như vậy làm gì? Mẹ thấy không? Nó hung dữ như vậy trước đây chưa từng có. Chẳng phải tại ngươi thường xuyên bắt nạt nó sao? Thôi được rồi, bây giờ điều quan trọng nhất là hợp đồng vong xuyên cốc. Mẹ, bà nói đi. Những gì Mộ Tuyết nói là thật sao? Là thật hay giả? Cứ thử là biết. Bà nội, con đi. Đây chính là Đông Phương tập đoàn. Quả không hổ danh là sản nghiệp của điện chủ Diêm La Điện. Xin chào, xin hỏi có việc gì không? Tôi họ Tần, tôi đến lấy hợp đồng vong xuyên cốc. Vâng, xin chờ một chút. Lẽ nào là thật? Tôi mặc kệ. Tôi lấy được hợp đồng, công lao chính là của tôi. Xin hỏi cô là? Tôi họ Tần, đến lấy hợp đồng vong xuyên cốc. Thế nào? Xong rồi. Đây quả nhiên là hợp đồng vong xuyên cốc. Tần gia chúng ta sắp bay lên trời rồi. Không tệ. Quả nhiên là hợp đồng thật sự có hiệu lực. Mộ Dung thật sự có bản lĩnh. Bà nội, vậy chiếc xe sang bà hứa mua cho con, người đến thật đúng lúc. Hợp đồng vong xuyên cốc đã bị ta lấy được. Cái gì? Hoàn toàn chính xác. Ta vừa từ Đông Phương tập đoàn trở về. Người lại đây xem. Bà nội, vậy hôn sự của ta và Tiêu Phong ca ca, chuyện này không liên quan đến Tiêu Phong. Bớt tự giác vàng lên mặt hắn đi. Không thể nào, ta sẽ gọi điện thoại cho Tiêu Phong ca ca ngay. Được thôi, vừa hay gọi hắn đến đây. Chúng ta nói chuyện cho rõ ràng một lần, cũng để hắn buông bỏ chấp niệm. Alo Tiêu Phong ca ca, huynh mau đến đây. Họ nói hợp đồng không liên quan đến ngươi. Đại đế, ta sẽ lập tức gửi một bản hợp đồng mới giao đến tay Tần Mộ Tuyết tiểu thư. Cơ hội cuối cùng. Vâng. Tiêu Phong ca ca, không sao. Tiêu Phong, ngươi còn dám quay lại? Bây giờ Tần gia chúng ta đã khác xưa rồi. Sau này thứ rác rưởi như ngươi thì đừng bước vào cửa nhà chúng ta nữa. Đúng vậy, trước đây Tần gia chúng ta ngươi với không tới, bây giờ càng không. Mộ Tuyết nhất định phải gả cho Triệu công tử. Mẹ, con đã nói bao nhiêu lần rồi, con không gả, không dung thứ cho người phóng túng. Tần lão phu nhân muốn nuốt lời sao? Tiêu Phong, không phải ta nuốt lời, mà là ngươi không làm được. Thứ nhất, ngươi không đòi lại được mỏ ô thiết. Thứ hai, ngươi không lấy được hợp đồng vong xuyên cốc. Nếu không phải ta, bản hợp đồng này ở đâu ra? Là ta lấy từ Đông Phương tập đoàn về. Người ta nể mặt tôn sứ. Tôn sứ là sứ giả của Phong Đô Đại Đế. Ai mà không biết, Đông Phương tập đoàn vốn là của Diêm La Điện. Người ta là người một nhà. Lấy hợp đồng chỉ cần một câu thôi. Họ Triệu đó, hắn là cái thá gì? Tiêu Phong, ngươi nói chuyện khách sáo một chút. Người ta là nhân vật nào? Ngươi là cái thứ gì? Sao hả? Nói hắn không tốt, cứ như dẫm phải đuôi ngươi vậy. Tiếc thật, hắn không coi trọng ngươi.
Đúng vậy, người ta không coi trọng ta, coi trọng Tần Mộ Tuyết rồi. Ngày ngày nghĩ cách cắm sừng ngươi đấy. Đừng chấp nhặt với cô ta, tôi sẽ không gả cho ai khác. Mộ Tuyết, im miệng. Về phòng ngươi đi. Tần lão phu nhân vội vàng qua cầu rút ván như vậy, không sợ bản hợp đồng này cũng bị hủy bỏ sao? Tiêu Phong, ngươi cái gì cũng không hiểu thì đừng nói lung tung. Bản hợp đồng này là do Đông Phương tập đoàn đóng dấu đỏ, sao có thể là giả? Nếu ta nói là thật thì sao? Thật là buồn cười. Còn ở đây khoác lác. Nếu hợp đồng này còn có thể bị hủy bỏ, ta sẽ dập đầu 3 cái cho ngươi. Là ngươi nói đó. Đúng vậy, nói cho ngươi biết, ta không chỉ quỳ lại ngươi 3 cái, mỗi lần gặp ngươi còn cúi chào ngươi, tôn xưng ngươi một tiếng Tiêu gia. Như thế nào? Diêm La Điện điện chủ đến, ta cùng toàn Tần gia cung nghênh điện chủ. Điện chủ giá lâm Tần gia ta, thật là vô cùng vinh hạnh. Nói nhảm nhiều quá. Tiêu Phong, còn không mau tới bái kiến điện chủ, thật là không có lễ giáo. Tiêu Phong, nhanh lên, trước mặt điện chủ há có thể để ngươi phóng túng. Quả là đủ rồi. Điện chủ đừng tức giận, hắn chỉ là một tên tiểu rác rưởi tầng lớp dưới đáy, chưa từng thấy qua việc đời, càng chưa từng gặp qua nhân vật lớn như ngài. Ta nói là Tần gia các ngươi làm loạn đủ rồi. Điện chủ, Tần gia chúng tôi có chỗ nào làm không chu toàn, cầu xin ngài chỉ dạy. Ta hỏi các ngươi, là ai mạo nhận hợp đồng Vong Xuyên Cốc? Mạo nhận? Điện chủ, điều này không thể nào. Hợp đồng này tôi đã xem qua rồi, đích thực là cho Tần gia chúng tôi. Không sai. Sao lại nói là mạo nhận? Chính là cô ta mạo nhận. Tôi không có mạo nhận. Tôi nói tôi họ Tần, cô là Tần tiểu thư, giống với vị Tần tiểu thư kia sao? Ta tuyên bố, hợp đồng ngươi mạo nhận, vô hiệu. Điện chủ, có phải là có hiểu lầm gì không? Tần gia chúng tôi luôn rất có thành ý, cũng có thực lực, cầu xin ngài hãy cân nhắc lại. Phải, xin ngài hãy cho chúng tôi thêm một cơ hội. Tần Mộ Dung, vừa rồi ngươi đã nói nếu hợp đồng bị hủy bỏ, ngươi sẽ làm thế nào nhỉ? Tiêu Phong, liên quan gì đến ngươi? Nhiều chuyện lắm mồm làm gì? Quỳ xuống. Ta cứ không quỳ, ngươi có thể làm gì ta? Ta thấy ngươi là ăn gan hùm mật gấu rồi, lại dám nói chuyện với Tiêu công tử như vậy. Hôm nay Tiêu công tử bảo ngươi quỳ, dù là Ngọc Hoàng Đại Đế đến cũng phải quỳ. Điện chủ ông, Tiêu công tử không chỉ là con của cố nhân, mà còn là ân nhân cứu mạng của tôi, Đông Phương Khoát. Nếu không phải nể mặt Tiêu công tử, Tần gia các ngươi có thể có được hợp đồng này sao? Các ngươi dựa vào cái gì? Cái gì? Ngài là nể mặt Tiêu Phong. Không sai, muốn có được hợp đồng này thì cứ làm theo lời Tiêu công tử nói. Mộ Dung, còn không mau quỳ xuống. Bà nội, quỳ xuống. Thôi đi, dập đầu. Ngươi, hợp đồng Vong Xuyên Cốc, Tần gia các ngươi không cần thì thôi, có khối người tranh nhau muốn nó. Khoan đã điện chủ, mọi chuyện đều có thể thương lượng. Tần Mộ Dung, ngươi nếu còn là người Tần gia chúng ta, tất cả đều nghe theo lời Tiêu công tử, nếu không liền đuổi ra khỏi Tần gia. Nhớ kỹ lời ta, gặp lại gọi là Tiêu gia. Đã rõ, Tiêu gia. Tần tiểu thư, đây là hợp đồng của Vong Xuyên Cốc, mời cô nhận cho. Lẽ ra tôi phải tự mình mang đến, vì chút việc nhỏ mà chậm trễ, còn để người này mạo nhận, thật xin lỗi. Của cô thì cô cứ nhận lấy đi. Cảm ơn. Không cần cảm ơn, được đưa hợp đồng cho cô là vinh hạnh của tôi. Nếu không còn việc gì nữa, tại hạ xin cáo từ. Tôi tiễn ông. Cái gì? Mẹ, Triệu công tử mời chúng ta tham gia một buổi đấu giá bí ẩn. Loại đấu giá này, ngay cả khi ba còn sống, nhà họ Tần chúng ta cũng không đủ tư cách tham gia. Nhưng giờ đã khác xưa rồi. Nói vậy, nhà họ Tần chúng ta sắp phất lên rồi. Còn phải kể công Mộ Tuyết. Mộ Tuyết, chuyện hôn sự của con và Tiêu Phong, cha gia nội gián quyết không dung thứ.
Đại đế yên tâm, thuộc hạ nhất định điều tra nghiêm ngặt, nếu thật sự tra ra nội gián, nhất định sẽ khai trừ, ân đoạn nghĩa tuyệt. Bà nội, chúng ta lại bị lừa rồi. Lại nói linh tinh gì thế? Tôi vừa nghe được hết rồi. Tiêu Phong, chuyện này là thật sao? Tiêu Phong, ngươi còn dám quay lại? Vừa rồi Diêm La Điện điện chủ có phải nói với ngươi muốn ân đoạn nghĩa tuyệt? Không liên quan đến cô. Tiêu Phong, bớt giả vờ đi. Không gì khác ngoài việc ngươi lấy ân tình trước đây ra uy hiếp. Người ta không muốn dây dưa với ngươi nữa, chán ngươi rồi. Tiêu Phong, cô ta nói là sự thật. Bà nội, dù sao thì hợp đồng Vong Xuyên Cốc là do Tiêu Phong ca giúp đỡ mới có được. Mày biết gì chứ? Ân tình của Diêm La Điện đã bị hắn dùng hết rồi. Nhà họ Tần chúng ta muốn phát triển, còn phải nhìn xa trông rộng. Lão phu nhân nói chí phải. Tôn sứ, Triệu công tử, buổi đấu giá bí ẩn mà ngài nói trên điện thoại. Tiêu Phong, với chút thủ đoạn của ngươi, lừa Mộ Tuyết thì được, lừa lão phu nhân với tôi căn bản không đủ trình. Vong Xuyên Cốc là công lao của ngươi sao? Nếu không phải ta và cha ta thăm hỏi, chỉ với chút ân tình của ngươi, đáng giá bao nhiêu tiền? Quả nhiên là vì ngươi. Tôn sứ, thì ra là vậy. Uổng công ta cho ngươi cơ hội, không ngờ lại vô dụng thế này. Triệu Văn Sơn của Triệu thị tập đoàn, trước mặt Diêm La Điện ngay cả xét dép cũng không xứng, còn ra lệnh cho Đông Phương Khoát. Ngươi coi thường Triệu gia ta, nhưng Triệu gia ta đứng vững mấy chục năm không ngã. Đại diện chính là thành phố này, tầng lớp quyền quý đỉnh cao. Tuy rằng không bằng Diêm La Điện, nhưng đó là chuyện trước đây. Tôn sứ, Triệu gia chẳng lẽ thật sự muốn lên một tầng cao mới sao? Đó là điều tự nhiên. Buổi đấu giá bí ẩn lần này chính là lúc Triệu gia ta một lần nữa bay cao. Ngoài ra còn có đại nhân vật từ Thượng Kinh đến. Đó là sự tồn tại mà tất cả mọi người đều ngưỡng mộ. Ngay cả Diêm La Điện cũng phải cung kính 3 phần. Trời ạ, Thượng Kinh, Tần gia chúng ta may mắn được tham gia, há chẳng phải là có thể gặp được đại nhân vật của Thượng Kinh sao? Đây quả thật là cơ hội trời ban. Quả nhiên giữ lại tên họ Triệu này là đúng. Ma lực trên người hắn ngày càng nồng đậm. Buổi đấu giá lần này ta nhất định phải tham gia. Mộ Tuyết, đến nước này mà cô vẫn chưa nhìn rõ. Chỉ có tôi mới thích hợp với cô sao? Chỉ có tôi mới có thể đưa Tần gia các người bay cao vút. Mau cảm ơn Tôn sứ đi, xin hắn cho cô làm bạn gái. Mộ Tuyết chỉ có thể là bạn gái của ta. Ngươi không xứng. Tiêu Phong, nếu ngươi có thể lấy được thiệp mời của buổi đấu giá, ta sẽ phục ngươi. Thiệp mời? Diêm La Điện đã cùng ngươi ân đoạn nghĩa tuyệt rồi, ngay cả chút tình nghĩa cuối cùng cũng bị ngươi dùng hết rồi. Ngươi rời khỏi Diêm La Điện còn chẳng ra cái thá gì. Tiêu Phong, lấy cái thiệp mời mà còn phải dùng đến tình nghĩa, ta không phải là không cho ngươi cơ hội, ngươi cũng chẳng làm nên trò trống gì. Đây quả nhiên là thiệp mời của buổi đấu giá bí ẩn. Vẫn là Triệu công tử có bản lĩnh, đó là điều đương nhiên. Ta đã nói từ lâu rồi, Triệu công tử, thực lực này Triệu gia sắp sửa xuất hiện một con chân long thực sự rồi. Chân long trong mắt ta Triệu gia cũng chỉ là một con sâu. Tiêu Phong, ngươi đừng mặt dày mày dạn, thật sự coi bản công tử dễ tính à? Tiêu Phong ca ca, không cần chấp nhặt với bọn họ. Chúng ta đi. Đi sao? Đi đâu? Hôm nay nhất định phải đi cùng Triệu công tử tham gia buổi đấu giá. Tần gia chúng ta nếu có thể trực tiếp gặp mặt nhân vật của Thượng Kinh, được bọn họ đề cao, vậy sau này chúng ta có thể bước vào Thượng Kinh rồi. Đây chính là di nguyện của ông nội con đấy. Con cũng không muốn ông nội con dưới suối vàng mang theo tiếc nuối chứ. Bà nội, thôi được rồi, mau về phòng đi. Tiêu Phong ca ca, yên tâm, anh cũng sẽ đi. Thật là cứng đầu. Buổi đấu giá tôi nhất định sẽ đi. Tôi nói đấy, yến tiệc Phong Đô mục đích chính là khai trừ nhà họ Triệu. Tiêu Phong, ta thật bái phục ngươi. Ngươi mà không đi làm diễn viên quần chúng thật là phí phạm. Hắn diễn vai thi thể còn hơn canh cổng cho người ta. Tần Mộ Tuyết, ngươi coi trọng thứ gì vậy? Đồ phế vật như vậy chỉ giỏi dùng mồm ba hoa, thật là mất mặt. Ngày mai nhất định đừng nói quen biết ta, ta mất mặt lắm. Đúng vậy, chúng ta có thể lấy được hợp đồng của Vong Xuyên Cốc là nên nâng giá trị bản thân, không thể tùy tiện qua lại với người này. Ba, sao ba có thể nói vậy? Hợp đồng Vong Xuyên Cốc này là nhờ anh Tiêu Phong mới có được. Thôi, đừng nói nhảm với hắn nữa, dù sao hắn cũng vô dụng rồi, quan tâm làm gì.
Bà nội, chiếc xe đã hứa mua cho con trước đây. Mua. Tần lão phu nhân, theo ý tôi, nhà họ Tần nên nhanh chóng đổi chủ. Nếu không trong tay bà, sớm muộn gì cũng phá sản. Ngươi to gan thật. Đồ phế vật như ngươi dám chế nhạo bà nội ta. Anh Tiêu Phong, đừng nói nữa. Mộ Tuyết, nhớ kỹ, có anh ở đây, không ai có thể làm hại em. Người đâu? Tống cổ hắn ra ngoài cho ta, vĩnh viễn không cho nó bước vào nhà họ Tần nữa. Người đi cùng Tần đại tiểu thư là ai vậy? Là công tử nhà quyền quý nào vậy? Đó là điều đương nhiên. Người mà Tần đại tiểu thư để mắt tới há có thể là kẻ tầm thường. Tên tiểu tử đó quý không thể tả đâu. Triệu công tử, ngài biết? Đương nhiên biết. Nếu không có hắn ta, chúng ta còn không vào nổi cửa lớn của Thiên Tử Điện. Chẳng lẽ hắn ta chính là vị đại nhân vật đến từ Thượng Kinh sao? Nếu vậy thì cũng có lý. Không phải các người thực sự tin đấy chứ? Tên đó trước đây chỉ là một tên gác cổng ở Thiên Tử Điện, vi phạm chút lỗi bị đuổi ra, giờ như kẻ lang thang, còn ảo tưởng cưới Mộ Tuyết. Cái gì? Còn có người vô sỉ như vậy sao? Tần lão phu nhân, lời này có thật không? Tôn sứ nói là sự thật. Ban đầu thì tôi chỉ muốn giúp hắn, nghĩ rằng chỉ cần hắn chịu khó làm ăn, kiếm miếng cơm ăn là không thành vấn đề. Thế nhưng hắn lại muốn cưới Mộ Tuyết, cóc kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Tôi nói cho mà biết, Triệu công tử mới là người xứng với Tần tiểu thư, đúng là trời sinh một cặp. Yên tâm, Triệu gia và chúng ta, Tiền Tôn hai nhà là ba đại gia tộc Giang Thành. Tôi nhất định sẽ ủng hộ cậu. Cảm ơn hai vị thúc thúc. Nào. Tiêu Phong, cậu đến nơi này chính là tự rước nhục vào thân, không liên quan đến ông. Biết đây là rượu gì không? Chưa uống qua chứ gì. Đừng nói uống, cậu còn chưa từng thấy qua đâu. Lại đây xem nào. Tôi không uống, bỏ cái tay bẩn của anh ra. Cậu, lá gan cũng to thật. Đây là nơi nào? Sao có thể để cậu làm càn trước mặt ta? Các người là ai? Liên quan gì đến tôi? Tiêu Phong, cậu đúng là không biết trời cao đất dày. Hai vị này chính là gia chủ Tiền gia và Tôn gia, liên kết với Triệu gia, tam đại gia tộc Giang Thành. Đừng nói cậu chỉ là một con kiến hôi, cho dù cậu là rồng vượt sông, cũng phải nể mặt họ 3 phần. Mau quỳ xuống dập đầu nhận lỗi. Có khi nể mặt Tần gia, chỉ đánh gãy 2 chân cậu thôi. Tiêu Phong, mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Ngồi ở đây, ai mà không phải là nhân vật quyền quý. Tôi cho cậu thêm một cơ hội nữa. Quỳ xuống xin lỗi tôi, sau đó tự chặt một ngón tay, rời khỏi Mộ Tuyết. Nếu không, sinh tử mặc bay. Mềm lòng quá không tốt đâu. Nếu ba cậu có mặt ở đây, lập tức sẽ lấy mạng thằng nhãi này. Tiêu Phong, nghe thấy chưa? Cậu tự gây ra họa thì cậu tự gánh, đừng liên lụy đến Tần gia chúng tôi. Mộ Tuyết, lại đây. Mộ Tuyết, nếu cháu là người Tần gia thì nghe lời ta. Nếu không ba nhà Triệu Tiền Tôn liên thủ, đừng nói một tên phế vật Tiêu Phong, cả Giang Thành cũng phải run rẩy. Bà ơi, cháu nhất định sẽ theo Tiêu Phong ca ca. Nếu bà không đồng ý, cháu sẽ tự rời khỏi Tần gia. Ba nhà Triệu Tiền Tôn từ bao giờ lại có tư cách khiến Giang Thành run rẩy rồi? Họ so với Thẩm Vạn Tam thì sao? Thẩm đại phú hào đương nhiên là hơn chúng ta. Chẳng lẽ ngươi và Thẩm thủ phủ? Không thể nào. Thẩm thủ phủ là bậc tồn tại mà ta phải ngưỡng vọng. Phía sau là Diêm La Điện, hắn ta còn chưa đủ tư cách. Ta quả thật không cần phải sánh với Thẩm Vạn Tam, bởi vì hắn ta căn bản không lọt vào mắt ta. Ngươi cuồng vọng đến cực điểm. Ngươi điên rồi. Tần đại tiểu thư, sao cô lại đi cùng với loại người này? Sớm muộn gì cũng liên lụy đến gia tộc của cô. Đi cùng Triệu công tử đi. Đúng vậy, trong trường hợp này Thẩm thủ phủ nhất định sẽ đến. Đến lúc đó, biết ngươi dám quấy rối buổi đấu giá, nhất định sẽ đánh gãy 2 chân ngươi, khiến ngươi vĩnh viễn không được vào Giang Thành. Thẩm thủ phủ đến rồi. Thẩm thủ phủ, ngươi đến thật đúng lúc. Ta vừa rồi hình như nghe có người nhắc đến ta. Ngồi đi. Thẩm thúc thúc, ngài xem, lại là tên này. Mượn danh nghĩa của ngài đi khắp nơi lừa bịp, bây giờ còn muốn giở trò cũ. Đúng vậy, chúng tôi đều có thể làm chứng. Thẩm thủ phủ, ngài đại diện cho Diêm La Điện, ngồi trấn Giang Thành, là bậc tồn tại mà chúng tôi phải ngưỡng vọng. Thế mà tên tiểu tử này lại nói ngài không lọt vào mắt hắn. Thật sự quá cuồng vọng. Họ Tiêu kia, lại là ngươi. Ta đã cho ngươi cơ hội, ngươi hết lần này đến lần khác tự nộp mạng.
Thật sự cho rằng Diêm La Điện chúng ta dễ bắt nạt sao? Thẩm Vạn Tam, từ khi nào ngươi có thể đại diện cho Diêm La Điện rồi? Chỉ là một thủ phủ mà thôi. Cũng chỉ là kẻ đại diện cho Diêm La Điện đi lại bên ngoài thôi. Diêm La Điện có kẻ hữu nhãn vô châu như ngươi mới là sai lầm lớn nhất. Tiêu Phong, ngươi tự mình nộp mạng, đừng liên lụy đến Tần gia chúng ta. Tần gia vừa mới nhận được hợp đồng Vong Xuyên Cốc, nguyện đi theo Diêm La Điện và đoạn tuyệt quan hệ với Tiêu Phong. Bà nội, tại sao bà lại làm như vậy? Tại sao bà lại ép tôi và Tiêu Phong ca ca như vậy? Mộ Tuyết, là cô bị tên tiểu tử này che mở mắt rồi. Thật không giấu gì các vị, gia phụ đã nhận được lời mời của Phong Đô Đại Đế. Tiệc Phong Đô vài ngày tới, Triệu gia đứng đầu. Quả nhiên là hậu khởi chi tú, được Phong Đô Đại Đế đề cao. Triệu gia bay cao, chỉ là chuyện sớm muộn, không bao lâu nữa sẽ vấn đỉnh kinh thành. Còn ngươi Tiêu Phong, cuồng vọng đến cực điểm, không biết điểm dừng. Hôm nay lại dung túng cho ngươi, liền không xứng làm thủ phủ này. Thẩm thủ phủ, Tiền gia nguyện đi theo Thẩm thủ phủ, Ương gia cũng nguyện đi theo Thẩm thủ phủ, Tần gia cũng vậy. Thẩm Vạn Tam, đây chính là lời ngươi nói. Từ nay về sau, ngươi không xứng làm thủ phủ nữa. Ta Thẩm Vạn Tam có làm thủ phủ hay không, không phải do ngươi quyết định. Gió nổi lên rồi, Thẩm gia cũng nên phá sản rồi. Mau chóng thông báo cho người bên ngoài, thượng tướng quân áp giải tiểu tử này xuống, dám ở đây làm loạn, chán sống rồi sao? Tiêu Phong, ta xem người hôm nay làm sao kết thúc. Ngoài Thẩm thủ phủ, thượng kinh còn có một đại nhân vật đến quấy nhiễu buổi đấu giá. Cho dù Thẩm thủ phủ rộng lượng, vì ở thượng kinh cũng sẽ không bỏ qua cho ngươi. Ngươi nói là Tiêu gia ở thượng kinh, chính là Tiêu gia, thế gia đỉnh cấp của Long Quốc. Nghĩ cũng lạ thật, cùng họ Tiêu. Ngươi xem người ta, rồi lại nghĩ đến ngươi. Đúng là một trời một vực. Vậy mà lại là Tiêu gia sao? Tốt lắm, quả thật là một trời một vực. Tiêu gia thượng kinh, quả thật là một trời một vực. Ngươi dám mắng Tiêu gia? Ngươi có biết Tiêu gia địa vị gì không? Ngươi diễn kịch diễn đến điên rồi sao? Đừng chấp nhặt với hắn. Ách ngồi đáy giếng, chẳng biết trời cao đất dày. Đợi người của Tiêu gia đến, hắn tự nhiên sẽ hổ thẹn. Ngươi còn dành quan tâm Tiêu gia sao? Họ Tiêu kia, ngươi nghĩ ngươi động ngón tay, ta Thẩm Vạn Tam sẽ tan thành mây khói sao? Đừng quên, phía sau ta là Diêm La Điện. Diêm Vương bảo ngươi đi canh 3, ai dám sống đến canh 5, đáng bỏ mạng. Là ngươi Thẩm gia, ta bảo kê. Tiêu Lôi, Tiêu Phong, còn tưởng ngươi có thể lăn lộn ra cái hình người gì. Quả nhiên là vẫn như trước, vẫn tệ như vậy. Lôi công tử, ngươi quen tên phế vật này sao? Tên này đặt tên đặt hay thật. Đúng vậy, tên phế vật này chính là năm đó bị Tiêu gia đuổi ra khỏi nhà, đứa con bị ruồng bỏ. Cái gì? Tiêu Phong vậy mà lại là người Tiêu gia? Khó trách lão gia tử năm đó lại để hai người bọn họ đính hôn. Mẹ, nay đã khác xưa rồi. Hắn bây giờ không phải là cái gì mà Tiêu gia công tử, là đứa con bị ruồng bỏ. Đúng vậy, may mà chúng ta đã lựa chọn đúng. Tiêu Phong ca ca, huynh không sao chứ? Không sao, chỉ là Tiêu gia thôi mà. Ta không thèm. Ngươi không thèm? Tiêu Phong, bao nhiêu năm rồi, ngươi thật sự một chút cũng không thay đổi, chẳng qua chỉ là phế vật bị cha ruồng bỏ. Tất cả của Tiêu gia, địa vị, vinh quang, quyền thế, đều bị tước bỏ khỏi người ngươi. Tiêu gia lúc nào cũng là ngươi, sự tồn tại mong manh mà không thể với tới. Tiêu Lôi, bao nhiêu năm rồi mà ngươi vẫn không thay đổi, vẫn ngạo mạn tự phụ như vậy, tự cho mình là đúng, vô lễ, dám bất kính với Lôi công tử. Lôi công tử, vừa rồi hắn còn mạnh miệng nói muốn cho Thẩm gia ta phá sản, thật nực cười. Được, Tiêu Phong, vậy chúng ta đánh cược một ván. Ngươi khiến Thẩm gia phá sản, ta nhất định phải bảo vệ Thẩm gia. Ta muốn xem thử rốt cuộc ai là người quyết định. Đương nhiên là Lôi công tử quyết định.
Đợi phiên đấu giá kết thúc, ta sẽ lập tức liên hệ với điện chủ của chúng ta, thúc đẩy hợp tác giữa Lôi công tử và Diêm La Điện. Diêm La Điện quả nhiên lợi hại, nhưng Tiêu gia chúng ta mục đích lần này là Thiên Tử Điện, là Phong Đô Đại Đế. Lôi công tử thật khí phách, quả nhiên là phong thái của thượng tiên Tiêu gia. Lôi công tử thật trùng hợp, gia phụ vừa nhận được thông báo, được tiệc Phong Đô thủ tọa, được Phong Đô Đại Đế đích thân tiếp kiến. Triệu gia, tốt lắm. Tiêu Phong, từ nay về sau, không chỉ thượng kinh không có chỗ cho người đặt chân, ngay cả Giang Thành, người cũng không sống nổi nữa. Họ Tiêu kia, người không phải nói muốn cho ta phá sản sao? Phá đi. Sao vẫn chưa phá sản vậy? 3, 2, ngươi đang làm gì vậy? Đang đếm ngược cho mình sao? 1. Chuyện gì? Nói. Cổ phiếu tăng trần rồi. Không phải, Thẩm tổng, không xong rồi. Cổ phiếu của chúng ta đột ngột giảm sàn, mấy trăm tỷ bốc hơi trong nháy mắt. Cái gì? Không sao, chỉ là vài trăm tỷ thôi mà. Thẩm gia ta chịu được. Thẩm thủ phủ thật khí phách, quả không hổ danh là nhân vật đứng đầu Giang Thành. Ta Thẩm Vạn Tam hôm nay nói rõ ở đây, vỏn vẹn vài trăm tỷ, cho dù nhiều hơn nữa ta cũng chịu được. Hơn nữa còn có Lôi công tử ở đây. Đúng vậy, ta đã nói rồi, ta bảo vệ Thẩm gia. Ta đã nói rồi, ngươi không bảo vệ được đâu. Tiêu Phong, ta không chỉ bảo vệ Thẩm gia, ta còn muốn bảo vệ ngươi. Bảo vệ ngươi hôm nay cái gì cũng không có được, thảm hơn cả lúc bị đuổi khỏi Tiêu gia. Hôm nay sẽ khiến ngươi hối hận khi đặt chân đến đây. Thẩm tổng, tất cả tài sản của chúng ta đang nhanh chóng biến mất, chuỗi vốn hoàn toàn đứt gãy. Nói lại lần nữa. Thẩm tổng, là thật, chúng ta phá sản rồi. Lôi công tử, Lôi công tử, cứu tôi với. Không thể nào, không thể nào là tên phế vật bị vứt bỏ như ngươi được. Ngươi có phải còn đắc tội với ai khác không? Không có. Ngươi có năng lực như vậy, ta không thể nào đắc tội được. Thẩm Vạn Tam, lập tức cút về Diêm La Điện thu dọn đồ đạc, đến Thiên Tử Điện chịu xét xử. Điện chủ, ta phạm lỗi gì? Ngươi đắc tội kẻ không nên đắc tội, cho ngươi cơ hội mà ngươi không biết tận dụng. Vị trí thủ phủ này đổi người rồi. Alo, ba, con đang ở buổi đấu giá, đừng quên việc ba giao cho con. Bị ngạn hoa vàng, nhất định phải lấy về. Ba yên tâm, con nhất định làm được. Thẩm Vạn Tam gieo gió gặt bão, là tự hắn gây ra lỗi lầm. Được rồi, buổi đấu giá bắt đầu. Tiêu Lôi, ngươi không phải nói muốn bảo toàn Thẩm gia sao? Tiêu Phong, ngươi đừng có được voi đòi tiền. Ngươi muốn cược phải không? Được, vậy thì cược xem ai có thể giành được vật phẩm đấu giá cuối cùng. Nếu là ta giành được, ngươi phải tự móc mắt mình. Ai bảo ngươi có mắt như mù, dám cược với ta? Tiêu Phong ca ca, đừng cược với hắn. Đúng vậy, nếu ngươi sợ, ngươi có thể không cược. Ta thấy hắn chính là không dám. Vậy ngươi sẽ thua thì sao? Nực cười. Ta là người Tiêu gia thượng kinh, cho dù trời đất đảo lộn, ta cũng không thể thua. Thua thì sao? Ngươi dám làm gì? Tự đoạn kinh mạch, dám không? Tiêu Phong, ngươi thật độc ác, muốn tiền ra phá sản sao? Sao? Không dám. Không dám thì thôi. Được, ta cược với ngươi. Ta muốn xem thử Tiêu gia còn đó, ai dám thắng? Các vị khách quý, buổi đấu giá của chúng ta chính thức bắt đầu. Lần này tổng cộng sẽ đấu giá 8 món đồ cổ, mỗi món đều vô giá, bao gồm đồ cổ, ngọc khí, thư pháp các loại. Ngoài ra, bí ẩn nhất chính là món đồ cổ thứ 9 cuối cùng. Nhưng chỉ có khách quý đã đấu giá 8 món trước mới có tư cách ở lại đến cuối cùng. Được, vậy tiếp theo là vật phẩm đấu giá đầu tiên, một bức cổ họa trị giá. Ta lấy. Lôi công tử, tôi còn chưa nói giá. Ta nói ta lấy.
Có ai muốn tranh không? Lôi công tử, khí phách thật. Vậy tiếp theo, 8 món đầu ta đều lấy. Trực tiếp đến món thứ 9 đi. Quả nhiên là Tiêu gia, không hổ ở thượng kinh. Lôi công tử, bội phục. Lôi công tử, khí phách quá, chúng tôi không thể sánh bằng. Chút này không đáng kể, vỏn vẹn vài món đồ cổ. Tiêu gia ta nhiều vô kể. Được rồi, bắt đầu món thứ 9 đi. Được. Theo quy củ, chỉ có khách quý đã đấu giá 8 món trước mới có tư cách xem món cuối cùng. Chư vị, vốn dĩ chúng tôi muốn theo Lôi công tử mở mang tầm mắt. Đáng tiếc, Tiêu Phong, tâm phục khẩu phục chưa? Nếu ta không nhớ lầm, món đồ cổ thứ 8 là một chuỗi ngọc bích phải không? Không tồi, 108 viên ngọc bích thượng hạng, được sâu chuỗi bằng chỉ vàng, mỗi viên đều vô giá. Món đồ này giá khởi điểm 10 triệu, ta lấy 20 triệu. Thích không? Tiêu Phong ca ca, tôi không cần mấy thứ này. Tiêu Phong, ngươi lấy đâu ra 20 triệu? Ngươi có 2.000 đồng không? Hả? Ngươi chỉ là tên gác cổng. 10 triệu trông như thế nào ngươi đã thấy chưa? Bớt nói nhảm. 20 triệu, 30 triệu, 50 triệu. Được, món thứ 8 nhường cho ngươi, cũng để ngươi mở mang tầm mắt. Đến lúc ta lấy được món thứ 9 thì ngươi tự móc mắt mình đi. Yên tâm, ngươi không có cơ hội thấy đâu. Dọn dẹp đi. Quả nhiên là khí tức của Bỉ Ngạn Hoa Vàng. Hai vị công tử có thể trả giá. Giá khởi điểm 100 triệu, mỗi lần tăng giá 50 triệu. Ta còn tưởng bao nhiêu, chỉ vỏn vẹn 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu, 400 triệu, 500 triệu. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Liên quan gì đến ngươi? Ngươi có tăng giá không? Sao? Không tăng nữa? Nực cười. May mà lúc đến, cha ta đã đưa cho ta một tấm thẻ có hạn mức 30 tỷ. 30 tỷ, ta không tin. Dùng toàn lực Tiêu gia mà lại không đấu lại, tên gác cổng bị vứt bỏ như ngươi. 10 tỷ. Lôi công tử trả giá 10 tỷ. Tiêu công tử, ngươi còn tăng giá không? 30 tỷ. Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Ta không tin hắn có nhiều tiền như vậy. Ta muốn kiểm tra tài sản của hắn. Tiền vòng cổ vừa rồi đã đến chưa? Tiêu Lôi, ngươi gấp cái gì? Không có tiền thì nói. Tiêu gia ta. Vậy ngươi tăng giá đi. Ngươi điều khiển đấu giá, tiếp tục đi. 30 tỷ lần 1. Chẳng lẽ chưa đến? Đúng là chưa đến. Tiêu Phong, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Lôi công tử, Tiêu công tử dùng tiền mặt thanh toán. Tiền mặt? Bây giờ ai còn dùng tiền mặt? Liên quan gì đến ngươi? Có tăng giá không? Ngươi điều khiển đấu giá. 30 tỷ lần 2. Lôi công tử có tăng giá không? 30 tỷ lần 3. Bỉ Ngạn Hoa chỉ có thể là của ta. Giao Bỉ Ngạn Hoa ra đây. Tiêu Phong, đây không phải thứ ngươi có thể mơ tưởng. Đừng phí sức nữa. Ai dám manh động, ta sẽ hủy nó. Đây chính là cây Bỉ Ngạn Hoa duy nhất trên đời. Cây tiếp theo phải đợi thêm 300 năm nữa. Hôm nay lấy Bỉ Ngạn Hoa chính là đối địch với Thiên Tử Điện. Ngươi nghĩ kỹ chưa? Tiêu Phong, ai cho phép ngươi mượn danh nghĩa Thiên Tử Điện mà ra oai? Ngươi thật to gan. Tiêu Lôi, món nợ của ngươi ta sẽ tính sau, ngươi đừng vội nộp mạng. Tiêu Phong, rốt cuộc ai mới là kẻ nộp mạng? Thật sự cho rằng bổn công tử để ngươi vào mắt sao? Đây là chiêu thức gì của ngươi? Nguyện đánh nguyện chịu, tự đoạn kinh mạch đi. Nói được làm được. Ngươi rốt cuộc là ai? Ngươi không cần biết. Giao hoa ra đây. Tiêu Phong, chỉ có một đóa hoa. Ngươi muốn dùng nó cho ai? Ý gì? Ta biết ngươi muốn dùng hoa để cứu Tần đại tiểu thư. Nàng ấy bị ta đế cưỡng chế giải huyết khế, tổn thương nội tạng. Đã biết rồi, còn không mau giao hoa ra. Ta nhất định phải có được hoa. Vậy ngươi có biết dưới mỏ thiết chôn thứ gì không? Đại đế, không xong rồi. Vừa nhận được tin, mộ của phu nhân trống không rồi, cả thi thể cũng không thấy đâu. Là thi thể của mẫu thân ta. Không sai, cực âm chi địa
cộng thêm mẫu thân ngươi lại mang cực âm chi thể, đảm bảo là nơi tà lực sinh sôi tốt nhất. Tiêu Phong muốn cho thi thể mẫu thân khôi phục như lúc ban đầu mà an táng, chỉ có kim sắc hoa mới làm được. Ngươi muốn dùng nó cho ai? Nếu ngươi ra tay, chia bằng so xem ngươi lấy mạng ta nhanh hơn hay ta hủy hoa nhanh hơn. Ra điều kiện đi. Hay lắm. 3 ngày sau, yến tiệc phong đô, ám sát Đông Phương Khoát và Đại Đế. Làm được thì hoa cho ngươi, không làm được thì đừng hòng mơ tưởng. Ngươi là cứu vị hôn thê của mình, hay để mẫu thân an táng? Ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Đương nhiên, nếu ngươi có bản lĩnh lấy được nó. Tiêu Phong ca ca, đừng bận tâm đến muội, cũng đừng cảm thấy khó xử. Muội không sao đâu. Mộ Tuyết, Tiêu Phong ca ca, kiếp này được ở bên huynh vui vẻ vài ngày, muội đã rất mãn nguyện rồi. Thật đó. Mộ Tuyết, ta sẽ không để muội xảy ra chuyện gì đâu. Dù có phải dùng hết toàn bộ lực lượng của Thiên Tử Điện, ta cũng sẽ cứu muội. Ta đưa muội rời khỏi đây trước. Tôi không sao. Mộ Tuyết, muội cố gắng lên. Tần tiểu thư làm sao vậy? Vừa rồi có thấy ai đi vào không? Ta tự mình canh giữ ở đây, chỉ cho ra, không cho vào. Không có ai, chỉ với thực lực này của ngươi, chỉ xứng là bình hoa di động thôi. Ngươi nói cái gì? Cút. Ta nhất định là nhìn nhầm rồi. Sao lại có cảm giác vừa rồi là minh phủ chi lực? Không thể nào. Mạnh Thanh U nói không sai. Khí tức trong cơ thể Mộ Tuyết quả thật không đúng lắm. Đại đế, thuộc hạ đã tra cổ tịch. Nếu muốn đánh thức Cục Thổ nương nương dậy, cần phải có đủ đông tây. Cái gì? Tụ phách linh ngọc. Chỉ là tụ phách linh ngọc đang nằm trong tay Tiêu gia. Đông Phương Khoát, đại đế thuộc hạ có mặt. Thuộc hạ không còn mặt mũi bái kiến đại đế, đặc biệt thỉnh tội, xin đại đế nể tình. Lần này thuộc hạ. Đại đế thuộc hạ có tội, vậy thì lấy công chuộc tội đi. Đợi sau yến tiệc phong đô, còn có nhiều chuyện cần ngươi đi làm. Đứng lên đi. Vâng đại đế, thuộc hạ sẽ không phụ lòng ngài. Diệt trừ Triệu gia, gửi cho Tiêu gia một tấm thiệp mời, bảo bọn họ đem tụ phách linh ngọc đến. Cũng là lúc kết thúc mọi chuyện rồi. Vâng. Đại đế, chuyện thi thể của phu nhân, tụ âm trận, cần nhiều người hợp lực mới có thể phá giải. Sau yến tiệc phong đô, các ngươi giúp ta phá trận. Vâng, thuộc hạ làm ngay. Mộ Tuyết, ta nhất định sẽ cứu muội. Tu La tiền bối, vãn bối Thẩm Giao Long có việc xin được gặp. Đệ đệ của vãn bối bị đả thương, xin tiền bối ra tay tương trợ. Thẩm Giao Long, Thẩm Ngọc Long không có gì đâu, chỉ là bị trọng thương thôi, qua vài ngày sẽ khỏi. Tiền bối, vãn bối cả đời này chỉ có một số công pháp cần thỉnh giáo, xin tiền bối mở cửa gặp mặt. Ta không rảnh. Qua 2 ngày hẹn gặp mặt ở tiệc phong đô, đến lúc đó tự nhiên sẽ rõ. Tu La tiền bối cũng tham dự tiệc phong đô sao? Vậy ta sẽ đợi ở tiệc phong đô. Tiệc phong đô, Triệu gia, Tiêu gia, đã đến lúc tính sổ rồi. Tiêu Phong ca ca, ta không sao, huynh không cần lo. Mộ Tuyết yên tâm, hôm nay lấy được linh ngọc, nhất định sẽ cứu được muội. Tiêu Phong ca ca muốn ta an tâm, ta rất hiểu. Gia bảo của Tiêu gia sao có thể dễ dàng lấy được chứ? Huống hộ Tiêu gia cũng đã đuổi Tiêu Phong ca ca ra khỏi cửa. Tiêu Phong, sao ngươi lại ở đây? Ngươi điên sao? Hôm nay là ngày gì, ngươi lại dám đến đây? Ngươi chán sống rồi. Tất nhiên là đến tiệc phong đô rồi. Người khác đến được, sao ta lại không? Thẩm Giao Long, tự lo cho mình đi. Được, ngươi cũng tự lo liệu đi. Tiêu Phong, hôm nay tham gia hóa trang hả? Mộ Tuyết, sao mấy ngày rồi không về nhà? Bà nội, con đã nói rồi, không còn quan hệ gì với Cẩn gia nữa. Đứa con bất hiếu này, ta không thèm quen biết loại người như ngươi. Chuyện lần trước, ta nhất định sẽ tìm ngươi tính sổ, nhưng phải đợi yến tiệc kết thúc. Ta muốn để Triệu công tử hướng phong đô đại đế thỉnh thị, áp giải ngươi đến Thiên Tử Điện, cho ngươi nếm mùi vị của 18 tầng địa ngục. Mộ Tuyết, chúng ta đi. Tiêu Phong, Mộ Tuyết, muội hãy nghỉ ngơi ở đây một chút, ta đi một lát rồi về. Dạ. Đáng ghét,
Cớ sao thứ tốt nào cũng về tay cô ta? Tần Mộ Tuyết, là ngươi ép ta. Ta nhất định phải hủy hoại ngươi. Tôn sứ, ngươi đến thật đúng lúc. Tần Mộ Tuyết đang ở bên kia đợi ngươi. Cuối cùng cũng thông suốt rồi. Tiêu Phong đâu? Mặc kệ hắn, tôn sứ. Cái này tặng ngài, đảm bảo ngài được toại nguyện. Tốt, biết làm việc. Đến lúc đó không thể thiếu phần ngươi. Mộ Tuyết, uống một chén. Tiêu Phong, ngươi dám động đến ta, hôm nay ngươi chắc chắn phải bỏ mạng. Ta đã nói rồi, tiệc phong đô chính là ngày Triệu gia bị trừ danh. Trừ danh? Triệu gia chúng ta là do Phong Đô Đại Đế đích thân mời đến. Chính là lúc bay lên như diều gặp gió. Phong Đô Đại Đế mời các ngươi đến là muốn trách phạt trước mặt mọi người, để mọi người thấy rõ kết cục của kẻ phản bội. Phản bội? Tiêu Phong, ngươi thật không biết trời cao đất dày, dám đối đầu chư vị gia chủ. Triệu gia chủ đến. Thằng nhãi này ở phía trên nói nhăng nói cuội, nói muốn trừ danh Triệu gia chúng ta. Đồ thần kinh ở đâu ra? Gia chủ Triệu gia lại dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Triệu gia ta ở Giang Thành mấy chục năm, vững như bàn thạch, hôm nay được đại đế đích thân mời đến. Vinh dự này không phải thứ mà ngươi có thể phỉ báng. Đúng vậy, Triệu huynh, tiền gia chúng tôi ủng hộ ngươi, Lý gia ta cũng ủng hộ ngươi. Lũ ngu xuẩn, Giang Thành đã đến lúc phải thay máu rồi. Dựa vào ngươi. Mộ Tuyết, con trai ta đã mấy lần tỏ tình với ngươi, vậy mà ngươi lại chọn tên phế vật này. Nhãn quang của ngươi thật kém cỏi. Triệu tổng, ngài cứ yên tâm, chuyện của nó ta có thể làm chủ. Nó nhất định phải gả cho Triệu công tử. Tiêu Phong, thấy chưa, đây chính là thực lực. Ngoan ngoãn đưa Mộ Tuyết đến đây, quỳ xuống rót trà cho ta. Ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nếu không... Tiêu Phong, mau thả con trai ta ra. Con trai ngươi có tà khí. Triệu gia các ngươi đã đầu quân cho ai? Nói bậy. Nếu Triệu gia chúng ta cấu kết với người ngoài, đại đế sẽ đích thân mời chúng ta sao? Mau buông tay. Ngươi dám khinh Triệu gia ta không có ai sao? Tiêu Phong, dừng tay lại ngay. Triệu tổng, hắn ta hiện tại và chúng ta Tần gia không có quan hệ gì. Mộ Tuyết mau xuống đây, hắn liên lụy ngươi đấy. Ta và Tần gia đã đoạn tuyệt quan hệ, ngươi tuyệt đối sẽ không rời đi. Triệu gia đầu dựa vào ai? Cha, cứu ta. Người đâu? Đều sợ ngươi ra rồi sao? Bắt tên tiểu tử này lại. Sinh tử bất luận, ta xem ai dám ra tay. Ai muốn chôn cùng Triệu gia? Đông Hải Long Vương đến. Khẩu khí thật lớn. Long Vương, xin hãy giúp cứu con trai ta. Nghe nói ngươi Đông Hải Long Vương ở Thiên Tử Điện giữ cửa. Ngươi là muốn hỏi con trai ngươi ta đế hiện tại kết cục ra sao phải không? Ngươi đã làm gì con trai ta? Ngươi cho con trai ta đế cưỡng ép giải ước huyết khế, làm tổn thương thân thể Mộ Tuyết, ý đồ đầu hàng Tây Phương địa ngục, cưỡng ép lật đổ Long Quốc. Lăng Trì cũng không đủ. Tiểu tử, ta lấy mạng ngươi, báo thù cho con trai ta, tính phần ta nữa. Tiêu Phong, ngươi cái đứa nghịch tử này, lúc đó ta không nên. Gia chủ họ Tiêu đuổi ngươi ra khỏi Tiêu gia, mà là trực tiếp lấy mạng ngươi. Hôm nay Tiêu gia đại họa lâm đầu. Tiêu gia chủ, tụ phách linh ngọc mang đến rồi chứ? Hỗn xược, đó là lễ vật ta dâng lên Phong Đô Đại Đế, há có thể do ngươi lắm lời. Tụ phách linh ngọc nghe nói là trấn gia chi bảo của Tiêu gia, vậy mà cũng đem ra làm lễ vật. Thật là ra tay hào phóng, có thể được Phong Đô Đại Đế để bạt. Tiêu gia ta mới có thể ngạo nghễ ở thượng kinh, khinh thường tất cả thế gia. Chỉ là một khối tụ phách linh ngọc có đáng là gì? Bất quá hôm nay ta muốn thanh lý môn hộ trước. Thanh lý môn hộ? Ta sớm đã không còn là người của Tiêu gia rồi. Còn nữa, thi thể của mẫu thân ta bị hãm vào tụ âm trận, có phải là có liên quan đến ngươi không? Đúng thì đã sao? Nghịch tử, là ngươi hại Tiêu Lôi kinh mạch đứt đoạn. Hôm nay ta muốn ném ngươi vào trong trận, thay Tiêu Lôi trị thương, tính cả phần ta nữa. Ta cũng muốn vì con trai ta báo thù. Ai dám ở tiệc Phong Đô làm loạn? Hân hạnh được gặp chư vị quỷ đế. Ngươi đúng là chán sống.
Ân oán giữa các ngươi ta không quản. Hôm nay ai cũng không được phá hoại tiệc phong đô. Ai dám ở đây làm loạn chính là chán sống. Đại ca, phong đô đại đế sắp đến rồi chứ? Hẳn là sắp rồi. Sư tôn, xe của điện chủ đã trên đường đến rồi. Tốt. Phong đô đại đế nhất định cùng điện chủ ở cùng nhau. Hôm nay rốt cuộc có thể nhìn thấy chân dung của đại đế rồi. Hy vọng quỷ đế có thể ở trước mặt đại đế thay Tiêu gia ta nói giúp vài lời. Con ta bị trọng thương, nghe nói minh phủ chi lực của đại đế có thể khiến kinh mạch bị tổn thương khôi phục lại như ban đầu. Ngươi cười cái gì? Là cười ngươi có mắt không tròng. Cầm đồ bỏ đi làm bảo bối. Cầm miệng. Ngươi cái tên phế vật này. Tiêu Lôi là người của Tiêu gia ta, kỳ tài trăm năm khó gặp, cũng là người trong thế hệ trẻ tuổi xuất sắc nhất. Ngươi, một tên phế vật bị đuổi ra khỏi nhà, còn dám cười nhạo hắn. Thiên tài xuất sắc. Ngươi sai rồi, ta không cười nhạo hắn, ta đang cười nhạo ngươi và cả Tiêu gia. Cút xuống. Đó là chỗ ngươi ngồi sao? Dám ở trước mặt sư tôn ta làm càn. Tiêu Phong, ngươi thật sự càng ngày càng cuồng vọng. Đây là công pháp tầng thứ 8 của Tu La tiền bối. Người rốt cuộc là người phương nào? Thẩm Giao Long, ngươi đã đến Phiêu Miểu cung nhiều lần như vậy mà ta chưa từng gặp ngươi. Ngươi không muốn biết tại sao sao? Còn nữa, ta đã nói rồi, yến tiệc phong đô mọi chuyện sẽ rõ ràng. Công pháp tầng thứ 9. Ngươi là Tu La tiền bối. Cái gì? Không thể nào. Đường là Tu La. Thần bí Tiêu Giao năm đó cũng là đệ nhất mãnh tướng nơi biên quan, tuy rằng sau đó mai danh ẩn tích, nhưng cũng tuyệt đối không phải là phế vật như ngươi có thể so sánh. Quả thật, tuổi tác không khớp. Vậy tại sao ngươi lại có cửu tầng công pháp của Tu La tiền bối? Rất đơn giản, đánh hắn bại trận, hắn liền đem bộ công pháp giòn xĩnh này tặng cho ta. Tiêu Phong, tất cả những chuyện trước đây của ngươi ta đều có thể không so đo, nhưng ngươi sỉ nhục Tu La tiền bối thì không được. Nói, có phải ngươi đã trộm công pháp của Tu La tiền bối? Cái này còn cần phải trộm sao? Ngươi nghĩ đều giống như ngươi, là một bình hoa vô dụng sao? Vô lễ. Thẩm tướng quân không cần động thủ. Đợi sau khi yến tiệc phong đô kết thúc, ngươi và ta hợp lực bắt tên nghịch tử này. Đến lúc đó tùy ngươi xử trí. Đó không phải chỗ của ngươi. Xuống đây cho ta. Tiêu Phong ca ca, chúng ta vẫn nên qua chỗ khác thôi. Đừng sợ, không ai dám động vào chúng ta. Cuồng vọng. Tiểu bối, cút ra ngoài cho ta. Quả nhiên là ngươi. Tiêu Phong, thả huynh đệ ta ra. Giao Bỉ Ngạn Hoa ra đây. Bỉ Ngạn Hoa màu vàng kim, đó là thứ trong truyền thuyết, chưa ai từng thấy, liên quan gì đến chúng ta? Nói hưu nói vượn. Tiểu tử, đừng nói bậy bạ. Các ngươi đều nhìn cho rõ ràng, trong buổi đấu giá, người thần bí đã cướp Bỉ Ngạn Hoa. Ta dùng minh phủ chi lực đánh lên người hắn một ấn ký. Cái này, chờ đã. Minh phủ chi lực, đó là công pháp của đại đế. Tiêu Phong, ngươi, kẻ bị vứt bỏ này, lại dám ăn nói ngông cuồng, mạo danh đại đế. Ta quả thật là kẻ bị Tiêu gia vứt bỏ, nhưng ta bây giờ là kẻ mà ngươi và cả Tiêu gia cũng không thể với tới. Nếu ngươi không phải kẻ bị ruồng bỏ, chi bằng ngươi ngồi lên cái ghế gia chủ Tiêu gia luôn đi. Gia chủ Tiêu gia, ta không có hứng thú, bởi vì Tiêu gia đã không còn tồn tại nữa rồi. Cuồng vọng. Xem ra trước khi đại đế đến, ta phải giải quyết ngươi trước, nếu không Tiêu gia ta chắc chắn sẽ bị ngươi liên lụy mất. Ta xem ai dám. Mấy người các ngươi đúng là càng ngày càng giỏi giang rồi. Không dám. Ngươi là người phương nào? Chẳng lẽ ngươi muốn bảo vệ đứa con nghịch tử đó sao? Vô lễ. Ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy. Ngươi muốn đối đầu với Tiêu gia ta sao? Tiêu gia, không nghe đại đế nói Tiêu gia đã không còn lý do gì để tồn tại nữa rồi sao? Ngươi câm miệng. Vị này là tôn sứ Thanh U. Cái gì? Mạnh Thanh U bái kiến đại đế. Cái gì? Đứng dậy đi. Hắn lại là đại đế sao? Sao có thể như vậy được? Hắn rõ ràng là câm miệng. Đại đế và Tiêu gia các ngươi không còn chút quan hệ nào nữa. Đừng có nhắc đến chuyện bị vứt bỏ nữa. Tiêu gia không xứng. Tiêu Phong, không ngờ ngươi thật sự là đại đế. Khó trách lão gia năm đó là ta hồ đồ. Thì ra vị đại đế mà chúng ta luôn muốn gặp lại ở ngay bên cạnh chúng ta. Ngươi chính là đại đế sao? Khó trách tôn sứ Thanh U nói. Ta thật sự có mắt như mù. Chúng ta đã đắc tội với người không nên đắc tội. Là lỗi của ta. Còn không mau hành lễ với đại đế.
bái kiến phong đồ đại đế. Đứng dậy đi. Tiêu Phong ca ca, ta đã nói rồi, sẽ cho ngươi những thứ tốt nhất. Giao Bỉ Ngạn Hoa ra đây. Muốn ta giao ra cũng được, ngươi phải tha cho ta một con đường sống. Còn dám mặc cả. Đại đế. Đông Phương Khoát bái kiến đại đế. Đại đế, Bỉ Ngạn Hoa đã tìm được rồi, làm tốt lắm, mau đứng dậy đi. Tạ ơn đại đế. Còn tụ Phách Linh Ngọc đâu? Tiêu Phong. Không, đại đế, dù sao chúng ta cũng là cha con. Gia chủ Tiêu gia, từ nay về sau sẽ không còn Tiêu gia các ngươi nữa. Ngươi và đại đế cũng không còn chút tình nghĩa cha con nào nữa. Ta tuyên bố Tần Mộ Tuyết là đế hậu của Thiên Tử Điện.